Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Thang Thư Sinh Tứ Tập 12, số phận của người chết trẻ và quy luật của lòng ham muốn. Có một câu hỏi mà gần như bất kỳ ai khi đối diện với cái chết cũng từng nghĩ đến. Nếu người già qua đời, có thể còn dễ hiểu. Họ đã sống một đời, đã trải nghiệm nhiều điều, đã đi gần hết một hành trình. Nhưng những người chết trẻ thì sao? Một người vừa mới bắt đầu cuộc đời, một người còn đầy ước mơ, một người còn bao dự định dang dở, một người còn đang yêu, còn đang xây dựng tương lai, còn đang khát khao sống. Nếu họ đột ngột phải rời bỏ thế giới này, điều gì sẽ xảy ra? Đây chính là câu hỏi mà Ngài bắt đầu đối diện trong phần này. Và câu trả lời của Ngài không hề dựa trên sự an ủi cảm tính. Ngài tiếp tục sử dụng cùng một nguyên tắc đã được trình bày từ đầu. Đó là quy luật của tâm thức. Không phải tuổi tác, mà là mức độ chấp thụ thông thường. Khi nghĩ đến người chết trẻ, con người thường thương xót vì tuổi đời quá ngắn. Nhưng điều Ngài quan tâm lại không nằm ở số năm đã sống. Ngài quan tâm đến một điều khác. Đó là mức độ ham muốn và chấp thủ còn tồn tại trong tâm. Ngài viết, dĩ nhiên, họ sẽ gặp nhiều khó khăn hơn người chết già hay chết bệnh. Họ dễ bị lôi kéo, thu hút vào những cảnh giới thấp thội, ngột ngạt, bị chìm đắm trong các luồng rung động xấu xa và sống trong tình trạng hoang mang, đau khổ, đầy thèm khát cho đến khi biết kiềm chế lòng ham muốn thì mới có thể siêu thoát được. Trước đó, Ngài đã nhiều lần nhấn mạnh rằng đau khổ không phát sinh từ cái chết. Đau khổ phát sinh từ sự bám víu, từ những điều con người không muốn buông bỏ, từ những ham muốn chưa được giải quyết, từ những khát vọng vẫn đang cháy bỏng. Nếu một người rời bỏ thế giới trong khi tâm vẫn đang bám chặt vào thế giới đó, thì việc buông ra đương nhiên sẽ khó khăn hơn. Điều này có thể quan sát ngay trong đời sống thường ngày. Một người rất yêu thích một món đồ. Khi mất món đồ đó, họ đau khổ. Một người không hề bám víu vào món đồ ấy. Khi mất đi, họ ít đau khổ hơn. Sự khác biệt không nằm ở món đồ, mà nằm ở mức độ chấp thủ. Ngài đang áp dụng đúng nguyên lý đó vào cái chết. Vậy cảnh giới thập được nhắc đến là gì? Đó không phải nơi chốn, mà là trạng thái tâm thức. Nhiều người khi đọc đến đây thường tưởng tượng ra một nơi nào đó đầy bóng tối. Nhưng nếu đọc kỹ toàn bộ cuốn sách, có thể thấy Ngài không hề mô tả cảnh giới thấp như một địa điểm địa lý. Ngài đang nói về trạng thái rung động của tâm thức. Một người sống trong sân hận, dù đang ở giữa thiên đường, họ vẫn đau khổ. Một người sống trong bình an, dù hoàn cảnh chưa hoàn hảo, họ vẫn tìm được sự thanh thản. Cho nên cái quyết định trải nghiệm của con người không phải nơi chốn, mà là trạng thái nội tâm. Nếu lòng tham quá mạnh, tâm sẽ bị hút về những gì tương ứng với lòng tham. Nếu lòng sân quá mạnh, tâm sẽ bị hút về những gì tương ứng với lòng sân. Nếu lòng sợ hãi quá mạnh, tâm sẽ tiếp tục sống trong sợ hãi. Ngài đang mô tả một định luật vận hành tự nhiên chứ không phải một bản án. Ngọn lửa không phải nằm bên ngoài. Có lẽ hình ảnh đáng chú ý nhất trong đoạn này là khi Ngài mô tả toàn thân nóng rực như bị thần hồng của lòng ham muốn hành hạ. Nhiều người đọc đến đây lập tức nghĩ tới những hình ảnh địa ngục cổ điển. Lửa, chao dầu thiêu đốt, tra tấn. Nhưng điều thú vị là Ngài đang nói đến một ngọn lửa khác. Ngọn lửa nằm trong tâm. Nếu quan sát cuộc sống sẽ thấy, ham muốn vốn đã là một ngọn lửa. Khi chưa có thứ mình muốn, tâm bồn chồn, khó chịu, khát khao. Khi có được, niềm vui chỉ tồn tại rất ngắn, rồi một ham muốn mới lại xuất hiện. Và cuộc đuổi bắt tiếp tục. Đây là điều mà Đức Phật gọi là ái. Ái không đơn thuần là yêu thích. Ái là sự khát khao muốn nắm giữ, muốn sở hữu, muốn kéo dài, muốn thỏa mãn. Và chính sự khát khao ấy là nhiên liệu của đau khổ. Ngài đang chỉ ra rằng, sau khi chết, ngọn lửa ấy không tự nhiên biến mất. Nếu còn nhiên liệu, nó vẫn tiếp tục cháy. Chỉ khác là lúc đó không còn thân xác để đáp ứng nó nữa. Cho nên cảm giác thiếu thốn trở nên dữ dội hơn.
Khổ đau không phải do ai gây ra, đây là điểm mà Ngài liên tục nhấn mạnh. Ngài viết, không hề có quỷ sứ hành hạ hay diêm vương xét xử. Câu nói này thực chất đang phá bỏ một trong những nỗi sợ lớn nhất của nhân loại. Nỗi sợ bị phán xét, nỗi sợ bị kết án, nỗi sợ bị trừng phạt. Từ rất lâu, con người thường hình dung vũ trụ như một tòa án. Ở đó có người ghi chép, có người xét xử, có người tuyên án, nhưng Ngài lại mô tả một cơ chế hoàn toàn khác, không phải tòa án, mà là quy luật. Nếu gieo một hạt xoài, sẽ mọc cây xoài, không phải vì ai thưởng, không phải vì ai phạt, mà vì đó là quy luật. Nếu gieo hạt ớt, không thể đòi hỏi mọc cây cẩm. Ngài đang áp dụng chính nguyên lý đó vào đời sống tinh thần. Con người gieo nhân nào, tâm thức sẽ trải nghiệm qua tương ứng. Không cần một vị thần nổi giận, không cần một bản án, không cần một địa ngục được xây dựng để trừng phạt. Chính tâm thức sẽ tạo ra kinh nghiệm phù hợp với những gì nó đã nuôi dưỡng. Ngay cả khi được thỏa mãn, nó lại kích thích tạo nên những ham muốn khác nữa. Đây có lẽ là câu mang đạm tinh thần Phật Pháp nhất trong toàn bộ đoạn văn. Bởi Đức Phật cũng chỉ ra một sự thật tương tự. Ham muốn không tự kết thúc bằng sự thỏa mãn. Ham muốn thường sinh ra ham muốn mới. Một người muốn có một căn nhà. Có nhà rồi, họ muốn căn nhà lớn hơn. Có nhà lớn hơn, họ muốn địa vị cao hơn. Có địa vị, họ muốn được nhiều người ngưỡng mộ hơn. Cuộc đuổi bắt gần như không có điểm dừng. Điều này không có nghĩa con người không được sống, không được làm việc, không được hưởng niềm vui. Điều Ngài muốn nói nằm ở chỗ khác. Nếu hạnh phúc hoàn toàn phụ thuộc vào việc thỏa mãn ham muốn, con người sẽ mãi mãi bất an, bởi luôn có một điều gì đó chưa đủ, luôn có một điều gì đó còn thiếu, luôn có một điều gì đó phải đạt được. Chuẩn bị cho cái chết thực chất là học buông bỏ. Khi đọc đến những dòng cuối của chương này, có thể thấy Ngài đang dần dần người đọc tới một kết luận rất rõ. Không ai biết mình sẽ chết lúc nào. Không ai biết mình sẽ chết trẻ hay chết già. Không ai biết mình còn bao nhiêu thời gian. Vì vậy sự chuẩn bị không thể để dành cho tương lai. Ngài không yêu cầu con người từ bỏ cuộc sống, không yêu cầu chạy trốn thế giới, không yêu cầu ghét bỏ vật chất. Điều Ngài nhấn mạnh là học cách không lệ thuộc, học cách sử dụng mà không bị trói buộc, học cách tận hưởng mà không bám víu, học cách yêu thương mà không chiếm hữu. Nếu nhìn dưới ánh sáng của Phật Pháp, đây chính là con đường trung đạo, không ép sát, không buông tha, không chạy theo dục vọng, cũng không đàn áp dục vọng, mà là hiểu rõ bản chất của chúng. Và có lẽ đây chính là thông điệp quan trọng nhất của toàn bộ phần này. Người khiến con người đau khổ sau của tự không phải thần linh, không phải quy chủ, không phải số phận, mà là những gì họ chưa thể buông xuống. Cho nên sự chuẩn bị lớn nhất cho cái chết không nằm ở nghi thức, không nằm ở niềm tin, mà nằm ở khả năng làm chủ chính tâm mình. Bởi người học được cách buông bỏ khi còn sống, sẽ không quá hoảng loạn khi đến lúc phải buông bỏ tất cả. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.